Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi tôi tỉnh dậy, tôi đã được tái sinh 7 ngày trước khi dịch bệnh xác sống bùng phát. Tôi được mẹ bạn trai hẹn ra ngoài. Chính là ngày tôi bị ép chia tay. Nhớ về hôm đó, hình như mẹ bạn trai tôi tặng tôi 20 triệu, muốn tôi rời xa con trai bà ấy. Nhưng lúc đó tôi đã từ chối. Tôi mất việc trong vòng 2 ngày. Ngay sau đó bị chủ nhà tìm một lý do, đuổi ra khỏi nhà thuê. Sau khi bệnh dịch virus bùng phát, tôi trốn khắp nơi. Để sống sót, tôi mất đi phẩm giá, đánh mất chính mình, sống sót trong đống đổ nát của một thành phố lớn. Chỉ nửa năm, trong một cuộc bảo vệ zombie, một kẻ yếu ớt như tôi bị đồng bọn ném vào chỗ thây ma, cho họ thời gian chạy trốn. Cảm giác khi bị xé nát từng mảnh thịt, cho đến bây giờ trái tim tôi vẫn còn run rẩy. Sống lại lần nữa tôi nên chọn như thế nào? Tôi vẫn còn sững sờ. Tiếng tin nhắn điện thoại di động đổ chuông đột ngột, làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Cô Âm, tôi sẽ đến quán cà phê Blue Mountain sau 10 phút nữa. Đó là tin nhắn từ mẹ của bạn trai cô Ngô. Cũng giống như thời gian gửi tin nhắn từ kiếp trước. Nội dung cũng giống hệt nhau. Tôi lập tức tỉnh táo lại, rửa mặt, mang theo túi của riêng mình, mang theo tất cả giấy tờ của mình, mang giày vào và đi xuống cầu thang. Khi vội vã đến quán cà phê Blue Mountain trước cửa nhà, cô Ngô đã đến rồi. Trong quán cà phê Blue Mountain một mảnh ngay cả nhân viên phục vụ cũng không thấy ai. Rõ ràng là được điều đi rồi. Cô Ngô cầm cà phê Blue Mountain trên tay, bên kia đặt một ly latte đá, chắc là đặt giúp tôi. Cảnh tượng quen thuộc này làm tim tôi run rẩy. Tôi càng cảm thấy 7 ngày sau, virus xác sống thực sự sẽ bùng phát. Chào gì? Tôi vội vàng ngồi xuống. Nói lời chào thì im lặng quan sát cô Ngô. Váy đặt làm riêng của Chanel, đồng hồ của Patek Philippe, vòng cổ kim cương tùy chỉnh cao cấp của Cartier, bông tai, nhẫn kim cương hồng trứng chim bồ câu khổng lồ. Đời trước tôi hoàn toàn không để ý. Lần đầu tiên gặp cha mẹ bạn trai, ngay lúc này tôi mới hiểu cô Ngô cố tình ăn mặc như vậy, cho tôi thấy khoảng cách giữa tôi và họ. Thấy tôi ngồi xuống như một thằng ngốc thì không nói gì. Cô Ngô rất hài lòng, hiệu ứng sốc khi mặc trang phục này. Bà ấy lấy túi xách Hermes tinh tế của mình, lấy ra một cái thẻ ngân hàng. Có 20 triệu trong đó. Cô hiểu ý tôi chứ? Giọng điệu quen thuộc này, động tác quen thuộc. Sao tôi không hiểu? Tôi là một phụ nữ có cha mẹ đã chết, làm thế nào xứng đáng với công tử của gia đình giàu có thể nói người thích tôi muốn theo đuổi tôi là con trai của bà. Không phải tôi. Đời trước tôi vì chút tự tôn đáng thương đó, bởi vì bị sỉ nhục mà hai mắt đầy nước mắt. Lúc này tôi mặt không chút biểu cảm, cầm lấy ly cà phê đá một ngụm nhỏ. Khuôn mặt tôi đầy sự chế nhạo, thể hiện hình ảnh của một người phụ nữ hàm tài một cách hoàn hảo. Thì ra trong lòng bà, con trai bà chỉ trị giá 20 triệu, không bằng hôm nay bà mặc những trang phục có giá trị rất cao này. Cô Ngô nhìn cô gái trước mắt xinh đẹp như một bông hoa, khuấy miệng mang theo 3 phần khiêu khích. Bà vô cùng tức giận, nhưng rồi bà ấy dường như nghĩ ra điều gì đó, khuấy miệng không nhịn được mang theo nụ cười. Cô Lâm, con trai tôi đáng giá bao nhiêu? Sao không đặt cái giá đi? Tôi thực sự không biết nhà cố thời sách có bao nhiêu tiền, che giấu tốt để mức cho dù tôi ở FPP Bính Đa Đa mua cho anh ta một cái tay áo ngắn giá 10 tệ. Khi anh ta mặc nó cũng chả có cảm giác gì. Tôi chỉ có thể đoán được điểm mấu chốt của cô Ngô. Nói ra một cái giá 50 triệu, cộng với chiếc đồng hồ này trên người bà, bộ vòng cổ và khuyên tai này. Tôi không cần thẻ, chuyển tiền trực tiếp cho tôi là được rồi. Tất nhiên, đồng hồ và vòng cổ khuyên tai cũng có thể được giảm giá trực tiếp. Dù sao cũng là đến khoe với tôi, không thì để lại hết đi. Tôi không rời mắt nhìn cô Ngô. Kim cương sáng bóng trên cổ, thể hiện vẻ tham lam. Diện ai mà không biết. Cô Ngô nhăn mặt. Biểu cảm trên khuôn mặt trông rất đặc sắc, rõ ràng là không ngờ tôi lại táo tợn như vậy. Ngay cả trang sức trên người bà ta cũng muốn có. Tốt, rất tốt. Gửi cho tôi số thẻ của cô. Tôi muốn cô rời khỏi thành phố ngay trong hôm nay, đừng bao giờ quay lại. Tôi cười ngọt ngào với cô Ngô, nhẹ nhàng từ túi đeo chéo của mình lấy thẻ ngân hàng và chứng minh thư đặt trước mặt cô Ngô. Với một tiếng tinh tinh rõ ràng, tôi kiểm tra tin nhắn, nhìn thấy trong tài khoản ngân hàng của mình tiền gửi 8 chữ số bắt đầu từ số 8. Mỉm cười lấy lại thẻ căn cước và thẻ ngân hàng, đứng lên nói lời tạm biệt với cô Ngô. Cảm ơn gì. Tôi bước nhanh ra khỏi quán cà phê, bắt xe rồi đi thẳng đến sân bay, đặt một vé máy bay cất cánh nhanh nhất về quê hương. Thời sách, con đã nghe tất cả rồi phải không? Mẹ đã nói với con rồi. Lâm Lâm này là ưa thích tiền của con, đơn giản là không chịu được thử thách. Tất cả những gì nó từng chơi là muốn lấy tiền của người đàn ông giàu có. Trong quán cà phê truyền đến lời nói thắng lợi của cô Ngô. Thật tiếc là tôi không nghe thấy một lời nào. Trước khi rời quán cà phê, tôi đã gửi một tin nhắn chia tay cho Cố Thời Sách. Ngay dưới ánh nhìn của cô Ngô, trận số của anh ta, tôi vẫn rất uy tín. Gọi cho chủ nhà để hoàn lại tiền thuê nhà. Tôi lên máy bay về nhà. Tôi về nhà, việc đầu tiên là đến ngân hàng rút tiền. Sau đó liên hệ với công ty trang trí đến nhà tôi sửa gia cố cửa sổ, nhân tiện lấy lý do trồng hoa, bảo họ chạy bồn lên tầng trên cùng. Giá của tôi đặt cao, chưa đến nửa tiếng, có công ty trang trí đưa công nhân đến cửa. Tôi nhắc nhở anh ấy, tường và cổng đều phải làm dày, là cửa chống trộm chắc chắn. Bức tường phải được xây dựng trên 3 mét, thêm gài nữa. Tất cả các cửa sổ đều phải lắp hàng rào bảo vệ chắc chắn. Hãy chắc chắn để đảm bảo 3 hoặc 5 người đàn ông cao lớn không thể vào nhà tôi. Người chỉ đạo thấy chỉ có một mình tôi phụ trách. Cô gái như cô sống một mình, có cảm giác an toàn như vậy rất tốt. Cô yên tâm, tôi hứa sẽ sửa rất chắc chắn. Sau khi suy nghĩ một chút, tôi cảm thấy tường gạch không an toàn lắm. Tốc độ của xác sống rất nhanh, sức mạnh hơn người bình thường.
Anh làm ơn, bên trong tường gạch thêm một bức tường thân dày đặc hơn một chút, giá cả dễ nói, trả một nửa tiền đặt cọc ngay tại chỗ. Người chỉ đạo cười với tôi, đảm bảo 3 ngày là có thể hoàn thành. Tôi không khỏi cảm khái có tiền có thể sai ma quỷ. Đúng như vậy, tiền là vạn năng. Sau khi giao việc cải tạo cho người chỉ đạo, tôi đến thành phố và mua một chiếc xe hơi. Tôi nhớ lại cách trường học dạy lái xe đã dạy tôi kỹ thuật lái xe. Nửa tiếng sau tôi đã lái xe rất thành thục, di chuyển khéo léo trong dòng xe cộ qua lại. Đến với siêu thị cảm ứng lớn nhất, tôi lập tức lấy cớ là nhà sắp tổ chức tiệc tối, bắt đầu mua số lượng lớn ngũ cốc, dầu. Khi tôi quay lại, không chỉ xe của tôi đầy, phía sau còn đi theo 2 chiếc xe nhỏ màu vàng. Sự ồn ào của nhà tôi đã khiến cho hàng xóm xung quanh chú ý. Tôi chưa mở miệng, tài xế của siêu thị đã giúp tôi giải vây. Nhà cô gái chuẩn bị tổ chức tiệc tối, có phải sắp kết hôn không? Tôi gật đầu mơ hồ, coi như là mặc định, nói một tiếng, chờ ngày quyết định, mời mọi người đến ăn. Lại vội vàng rời đi. Vừa về nhà đã sửa lại nhà, nó chưa tốt nghiệp đại học mà. Chẳng nhẽ có thằng rể nào giàu quả cười nó. Kết hôn sao không thấy đàn ông, để một người phụ nữ tự về quê. Nhìn nó trông như kia, chắc cũng là được người ta nuôi dưỡng hoặc làm tiểu tam rồi. Những lời thì thầm của hàng xóm Lý Mẫn, tôi chỉ có nhìn ghen tị đó. Từ nhỏ đến lớn tôi đã thấy quá nhiều. Sau khi dỡ hàng, tôi mở cửa kho, quay lại xe của tôi và đi thẳng đến điểm đến tiếp theo, khách sạn ngoài trời. Tôi đã mua tất cả các mặt hàng của cửa hàng. Nhìn thấy chủ cửa hàng đặt ở góc, gậy và bình xịt chống sói. Tôi suy nghĩ. Tôi lấy ra một xấp tiền và nói chuyện với chủ cửa hàng. Đúng như vậy, anh ta còn có thanh chống sói có chức năng động cơ. Có rất nhiều mặt hàng được kiểm soát như nhà bắt thú. Chỉ cần cảm thấy có thể sử dụng được, tôi đã mua 3 bộ. Thì mua hết cửa hàng rồi. Hẹn với chủ cửa hàng, sau khi giao hàng đến nhà tôi lái xe đến chợ bán buôn đồ ăn nhẹ và đồ bắt đầu mua mì gói, nồi lẩu tự làm nóng, cơm tự làm nóng, cho đến khi xe không để đặt bánh quy với ông chủ. Sau khi kẹo và các hàng khô khác dễ bảo quản, tôi đỗ xe trước một hiệu thuốc. Tư vấn nhân viên bảo anh ấy giúp tôi phối đủ những loại thuốc cần thiết cho cắm trại. Tôi lại đổi một hiệu thuốc khác trong cùng một cách, tiếp tục mua các loại chất dinh dưỡng, cho đến khi chỉ còn lại một chỗ để chân trên xe. Tôi mới lái xe về nhà, chạy tới chạy lui cả chục lần. Tôi mới chuyển hết đồ đạc trong xe, đặt vào một căn phòng trống trên tầng 2. Ngày đầu tiên, vật liệu xây dựng trong tay người chỉ đạo xây dựng không đủ. Các công nhân đều đã tan làm rồi. Chờ ngày mai nguyên liệu chuẩn bị đầy đủ, họ sẽ làm thêm giờ để hoàn thành. Sau một khoảng thời gian rất lâu, cửa chống trộm trong tất cả các phòng đã được thay. Nền móng của bức tường cũng nhìn thấy rõ ràng hơn, tiến độ rất nhanh. Tôi vừa định nghỉ ngơi, tôi nghe thấy tiếng xe ngoài cửa. Là cửa hàng đồ ngoài trời giao hàng rồi. Chờ cho đến khi mọi thứ được đặt đúng cách. Tôi không muốn cử động ngón tay ngón chân mệt mỏi. Vội vàng tắm rửa, rõ ràng là vô cùng mệt mỏi, nhưng tôi bỗng nhiên không buồn ngủ. Tôi có một bí mật lớn, lúc này không có ai để chia sẻ. Tôi cầm điện thoại, vô thức lật qua các loại tư vấn. Đã dùng một tài khoản, đã đăng một thông điệp trên các nền tảng xã hội lớn. 7 ngày nữa có thể là ngày tận thế. Tin tôi đi, tích trữ thêm thức ăn và nước uống. Đến lúc đó đóng chặt cửa ra vào và cửa sổ đứng ra ngoài. Có lẽ nhiều người sẽ mắng tôi là kẻ điên, nhưng đó là tất cả những gì tôi có thể làm. Dù sao tôi cũng không thể đảm bảo sau 7 ngày virus xác sống có bùng phát hay không. Tôi nằm trên giường từ từ chìm vào giấc ngủ. 4 giờ sáng, ngoài cửa bỗng nhiên vang lên tiếng hét kinh hoàng của một người đàn ông. Tôi không bật đèn trong bóng tối, lấy gậy chống sói từ bên giường, từ từ đi xuống dưới nhà, qua mắt mèo. Dưới ánh trăng, tôi thấy 3 bóng người. 2 trong số họ đang cúi xuống, ôm một chân thì thầm với nhau, một bóng người khác đang nằm trên mặt đất, cố gắng giải cứu người ta. Tôi cau mày, quả nhiên vẫn không thể giấu được. Còn có vài kẻ trộm đến cướp. Khi tôi ngần ngại có nên gọi hay là khi tự mình ra ngoài thu thập chúng, lại một tiếng kêu thảm thiết dồn nén truyền vào tai tôi. Khi cái người đang cứu người kia bỗng nhiên đang kéo bẫy của người kia ra, một tên trộm đã dẫm trúng một tên khác. Thôi vậy, làm gì có chuyện của tôi nữa. Tôi nhìn vào cửa chống trộm nặng và khóa xích, quay lại phòng ngủ ở tầng 3. Không lâu sau, dưới lau lại truyền đến những âm thanh gào thét. Sau đó không khí lại yên tĩnh như ban đầu. Khi trời sáng, tôi nhìn xuống từ trên lầu. Ba chỗ dưới lầu đặt bẫy bắt thú. Cả người và bẫy đều biến mất rồi. Nửa tiếng sau, người chỉ đạo xây dựng mang theo một nhóm lớn công nhân và 2 xe tải lớn. Tôi đã khóa những nơi nên khóa, nói với người chỉ đạo xây dựng rồi lái xe ra khỏi cửa. Thuốc vẫn là phần lớn đồ mua hàng của tôi ngày hôm nay. Dù sao khi ăn không no mặc không ấm, khi bị ốm nhẹ cũng sẽ dễ dàng lấy đi mạng sống của người khác. Thuốc cảm lạnh, thuốc giảm đau, thuốc dạ dày. Tôi đã mua tất cả các loại thuốc tôi biết một chút, ngay cả bình dưỡng khí cũng có mấy cái. Tôi đã đi khắp các hiệu thuốc trong thành phố. Đây chỉ là một chút để lấp đầy xe của tôi. Giải quyết xong vấn đề thuốc, tôi đến chợ nông dân, bắt đầu mua hạt giống. Một loạt các hạt giống rau, hạt giống trái cây, bất cứ khi nào có bán trong cửa hàng, tôi đều mua hơn 3 phần. Sau đó tôi đến cửa hàng điện tử lớn nhất thành phố, mua tủ lạnh công suất lớn, máy nước nóng, năng lượng mặt trời, sạc dự phòng điều hòa, lò điện từ, nồi chiên không dầu, dụng cụ dao, dụng cụ thổi. Ngoài ra còn có lò gassy và bình gassy quan trọng nhất. Đưa tiền, nói địa chỉ. Thời gian hẹn giao hàng đã là 2 giờ chiều rồi. Tôi đặc biệt đến chợ máy móc nông cụ, mua máy cắt cỏ sạc với năng lượng gió nhẹ, sạc điện cao cầm tay, cưa điện,
quần áo cứu hỏa đều là mục tiêu chính của tôi. Đối với những thây ma cần chặn đầu mới có thể giết được, đây là những vũ khí hữu ích và có thể mua được. Đặt hàng 5 bộ trong một lúc, hẹn với ông chủ ngày hôm sau gửi đến nhà của tôi. Mặt trời sắp lặn, tôi không mệt mỏi đến trung tâm mua sắm lớn nhất thành phố, đi thẳng đến khu vực thể thao và bắt đầu mua hàng. Chờ tôi lái xe về nhà với mấy chục túi quần áo. Bức tường đã được xây dựng hơn một nửa rồi. Tôi đặc biệt bảo người chỉ đạo xây dựng thêm gia cố vào tường, tăng cường mạnh mẽ. Trước khi mặt trời lặn, các công nhân dựng hàng rào, tận dụng ánh hoàng hôn, bắt đầu cài đặt gai nhọn. Ngày thứ 3 tôi đi sớm ra ngoài, trước khi công nhân đến, đưa thuốc vào kho và đưa nó vào trong nhà. Buổi sáng tôi không ra ngoài, ở nhà chờ người ở cửa hàng điện đưa đến cửa. Chờ đến khi công nhân giúp tôi cài đặt và gỡ lỗi dây điện, biệt thự của tôi cũng được xây xong rồi. Vào buổi chiều, bức tường bên ngoài đã hoàn thành, cửa chống trộm mở đôi rộng rãi và nặng cũng được lắp đặt đúng cách. Bức tường sắt bên trong cũng được xây thành công. Thanh toán xong cho người chỉ đạo xây dựng, mở cổng tường đá. Tôi có chút cảm giác an toàn. Cửa chống trộm sáng bóng phản chiếu thân hình gầy yếu của tôi. Tôi lập tức lái xe đến bán máy móc thể dục, cửa hàng thiết bị, mua của Tạ máy chạy bộ, dây nhảy, máy cường lực cánh tay. Tôi mua tất cả những gì ông chủ giới thiệu. Sau đó tôi lái xe, mua xỉ cả một xe nước khoáng về nhà, chạy đi chạy lại cho đến tối. Nhìn một căn phòng đầy nước đóng chai, tôi ngưỡng mộ tiềm năng của mình. Hóa ra tôi không phải như tôi tưởng tượng, yếu ớt như vậy. Ngày thứ 4 là một ngày mưa, tôi nhìn mưa ngoài cửa sổ, đã có một linh cảm xấu. Tôi đi sớm đến chợ, mua cả một giỏ rau tươi, trái cây và thịt tươi, đóng gói đầy đủ trong tủ lạnh trong nhà. Lúc này mới mở điện thoại bắt đầu lướt tin tức, tìm kiếm trên các nền tảng xã hội. Vẫn là chuyện phiếm nhàm chán của giới giải trí, không có tin tức đặc biệt. Và những tin tức tôi đăng, bên dưới đều là bình luận không tin tưởng. Tôi lắc đầu thất bại, tắt điện thoại đi ngủ. Những gì tôi không biết là, ngày này nửa đêm, sự cố có người cắn người khác được đưa lên khắp nơi trên các trang mạng, trở thành tin tức hot. Giấc ngủ này tôi ngủ không ngon. Trong mơ không ngừng mờ lại, hình ảnh tôi bị đẩy vào đám thây ma. Mở đôi mắt mơ hồ nhìn vào bức tường vững chắc của tôi thở ra một hơi thật sâu. Tôi còn sống, thật tuyệt vời. Đợi đến chiều tôi lái xe đến chợ. Người mua hàng thời gian này rõ ràng là nhiều hơn trước rất nhiều. Nhiều người mang túi to, vô cùng vội vàng. Trên đường đi, tôi bật radio trên xe. Vào kênh tin tức, tôi đã nghe tin tức mà tôi không muốn nghe nhất. Đêm qua có nhiều vụ cắn người. Chính phủ kêu gọi mọi người tích trữ nhiều thực phẩm hơn trong thời gian này, cố gắng ở nhà và hạn chế đi ra ngoài. Trái tim tôi hẫng một nhịp, đồng thời cũng có chút nghi ngờ. Sự việc cắn người xảy ra sớm, giải thích những gì tôi đã trải qua trong kiếp trước. Thật sự không phải là mơ. Chẳng lẽ virus xác sống thật sự đã bùng phát sớm? Nhưng chính phủ tiền nhiệm không đưa ra bất kỳ thông tin nào. Hình như chỗ nào khác nhau rồi. Lúc này khoảng cách virus zombie còn 5-6 tiếng nữa là bùng nổ. Trong lòng tôi dường như đã đặt ra kế hoạch đảo ngược trong ngày tích tắc không ngừng. Tôi cẩn thận trên đường đi, lái xe, sợ trên đường bỗng nhiên xuất hiện một con thây ma đập vào xe của tôi. Cũng may trên đường an toàn trở về ngôi nhà nhỏ của tôi. Sau khi đỗ xe, việc đầu tiên tôi làm khi xuống xe là đóng cửa lại, khóa lại. Vừa chuyển đồ đạc trên xe vào phòng để cất đi, tôi vô thức tắt hết đèn. Ngồi trên mặt đất mở điện thoại, chỉ vài tiếng thôi, các trang web lớn và các nền tảng xã hội đầy những câu chuyện về thây ma. Virus zombie đã bùng phát sớm. Tôi nhìn vào căn phòng đầy thức ăn và có một chút cảm giác an toàn. Một tin tức nhanh chóng từ chính phủ khiến tôi sợ hãi. Mọi người, bây giờ cả thế giới đều bùng phát virus zombie, hãy tự bảo vệ mình. Đừng ra ngoài, khóa kỹ cửa và cửa sổ. Đừng bật đèn vào ban đêm, cố gắng không gây ồn ào. Chỉ có cắt đầu của thây ma mới có thể giết chết hoàn toàn xác sống. Hãy chắc chắn kiểm tra xem những người xung quanh bạn có vết thương không. Chính phủ không thể phát hiện thây ma nhanh như vậy được. Đặc điểm nhận biết ánh sáng và âm thanh. Chẳng nhẽ có người cũng trùng sinh như tôi, còn nói những thông tin này cho chính phủ. Rất nhanh, tin tức tiếp theo xác nhận suy đoán của tôi. Chính phủ đã thực hiện các biện pháp đối phó, sẽ sớm có cuộc giải cứu. Có nơi trú ẩn khẩn cấp trên đường phố Kinh Đông Mỗ. Mọi người cũng có thể đến nơi trú ẩn để xin tị nạn. Miễn là chúng ta đoàn kết, thảm họa sẽ qua đi. Nhìn vào thông tin này, trong lòng tôi không ngừng đau lòng. Tôi đã trốn với những người sống sót, ẩn giấu hơn 1 tháng. Chưa bao giờ biết có một nơi trú ẩn ở Kinh Đô. Rõ ràng cuộc đời này thật sự không giống nhau. Tôi tắt điện thoại và nằm trên giường. Tôi tưởng tôi không ngủ được, không bao giờ nghĩ đến việc mơ một cách nhanh chóng như vậy. Có tiếng nói từ cửa. Tôi đứng ở ban công lặng lẽ nhìn ra ngoài cửa. Lâm Lâm, em có nhà không? Mở cửa ra, cho tôi mượn ít lương thực đi. Trong thành phố xuất hiện thây ma, toàn bộ thành phố đều rất hỗn loạn, không mua được lương thực. Đúng vậy, Lâm Lâm, trước đây cô mua nhiều mì gạo như vậy, cho chúng tôi mượn đi. Tôi có giấu rất nhiều đồ ăn quanh đây. Không có gì bí mật. Dưới ánh trăng, những gì xuất hiện trong ống kính là xung quanh là hai bà dì hàng xóm. Lần này bùng nổ tin tức về thây ma, họ đã theo dõi tôi, chỉ thấy một mình tôi dễ bắt nạt. 3 bóng người trốn ở góc tường, bị tôi nhìn rõ ràng. Những người này rõ ràng không ở đây để mượn lương thực, có lẽ là muốn đến cướp. Có lẽ đợi tôi vừa mở cửa, họ sẽ xông vào ngay lập tức. Họ muốn cướp không chỉ là lương thực,
mà còn có nhà của tôi. Thấy tôi không trả lời, hai người còn đang trong gió mưa vỗ cửa nhà tôi, tạo ra rất nhiều tiếng động. Tôi cau mày. Những người này gây ra tiếng động lớn như vậy, không thấy thông báo sao? Chẳng lẽ bọn họ không biết nếu xung quanh có thây ma, tiếng ồn này sẽ dẫn lũ thây ma đến đây sao? Xác sống không có nhiệt độ cơ thể. Tôi nhìn một vòng, không thấy gì cả. Cho tôi nhìn xuống, góc tường thiếu hai bóng người. Vừa nhìn lên, có hai người đàn ông cầm một cái thang dưới tường của tôi. Tôi đã xây hai bức tường. Đầu tiên là chống thây ma, bức tường thứ hai là chống người. Trong thời kỳ tận thế, phóng to mặt xấu xí của bản chất con người đến cùng cực, vẫn còn đáng sợ hơn nhiều so với thây ma. Tôi bị bao vây bởi gai trên tường sắt, muốn lên đây phải vượt qua được bức tường đó trước. Tôi cầm một mũi tên, tạo ra tư thế bắn, chuẩn bị bắn. Người đầu tiên mạo hiểm, kêu lên một tiếng đau đớn. Tiếp theo là tiếng cơ thể người đàn ông và cầu thang ngã xuống đất. Chạy đi, có xác sống đến. Lúc này đường phố hỗn loạn. Người đỡ cầu thang là người nhìn thấy thây ma. Hắn chạy trốn trước, và người đàn ông đứng trên bậc thang đã đến muộn một bước, bị bỗng nhiên xuất hiện thây ma mà ngã xuống đất. Ngay sau đó là một loạt các tiếng khóc tang thương. Các hàng xóm vừa nãy còn rất bây giờ thân ai người ấy lo. Những người còn lại không đến giúp, mà là vội vàng chạy về nhà. Đáng tiếc là tiếng động lớn của việc dẫn đến rất nhiều thây ma. Trong bóng tối lại xuất hiện một con thây ma, bổ nhào vào người đàn ông chạy cuối cùng. Qua kính thiên văn, tôi nhìn thấy hình dạng của thây ma này là những người già, cô đơn không nơi nương tựa. Người dễ bị tổn thương nhất trong thảm họa là những người già và trẻ con. Một hướng khác, người gì sống bên trái nhà tôi chậm hơn một chút, thấy chỉ thiếu 2 bước là có thể đi theo người đàn ông bước vào cửa. Bị thây ma xuất hiện phía sau, nắm lấy cánh tay. Trong trường hợp này, chú Điền chỉ cần kéo cô ta một tay, giúp cô ta thoát khỏi thây ma. Người phụ nữ sẽ được cứu. Nhưng lúc này cái người chú Điền lúc nào cũng trông vô cùng thành thật. Vì sự an toàn của bản thân, không chút do dự đẩy cô Lý ra ngoài. Bụp một tiếng, đóng cửa lại. Lúc này cô Lý tâm như tro tàn. Rõ ràng ông ta chỉ cần kéo cô ta một cái là có thể cứu. Cô ta không ngờ tình cảm vợ chồng mấy chục năm của họ, thế mà lại rẻ mạt trước khủng hoảng và cái chết. Sau 5 phút, Di Lý đã trở thành một trong số những thây ma. Chỉ vài phút thôi, một số sinh mạng còn đang sống sót biến thành thây ma lạnh lẽo. Tôi đã quan sát trên ban công trong nửa giờ, đảm bảo lũ thây ma không trèo lên thang. Lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Sau khi bình tĩnh lại, tôi không còn cảm thấy buồn ngủ Lấy nữa. Điện thoại ra và điều chỉnh âm lượng đến mức tối thiểu. Xem tin tức. Thời tận thế mới bắt đầu, mạng vẫn chưa bị hỏng, nhưng cũng không thể cầm cự được lâu nữa. Khi ngày càng nhiều người bị nhiễm bệnh, mất mạng, mất điện, mất nước cũng sẽ đến rất nhanh. Đêm khuya trên mạng, mọi loại tin tức bùng nổ. Tất cả nền tảng đều đang đăng tải những chuyện về xác sống. Có người đang đau buồn vì người thân đã bị thây ma cắn. Có người đang khoe khoang vật tư của mình. Tôi không biết nói gì chết lặng. Xem ra người biết dịch bệnh xác sống bùng phát. Có nền tảng rất sâu. Đáng tiếc, nơi trú ẩn khẩn cấp có thể chứa được bao nhiêu người. Những nơi không có nơi trú ẩn, vẫn phải chỉ có thể dựa vào chính mình. Tôi dự trữ đủ đồ ăn cho một mình trong 2 năm. Thậm chí lâu hơn. Chồi rau của tôi trồng trên mái nhà 9. Tôi có thể sống lâu hơn. Tôi thì thầm với chính mình, Lâm Linh. Cô có thể, đừng sợ. Ngay khi tôi tự động viên mình, điện thoại bỗng nhiên rung lên. Tôi nhìn lên, một con số lạ. Tôi có một cảm giác kỳ lạ trong tim. Tôi cảm thấy cuộc gọi này là do Cố Thời Sách gọi. Khi điện thoại rung đến lần thứ 5, tôi nhấn nút nhận. Kết nối điện thoại, tín hiệu hình như không ổn định lắm, nhưng tôi chỉ biết bằng tiếng thở bên kia điện thoại. Người gọi là Cố Thời Sách. Lâm, em có sao không? Tôi đang chuẩn bị mở miệng để nói với anh ta. Tôi lấy phí chia tay giá cao mà mẹ anh ấy đưa. Bây giờ rất tốt. Lại nghe thấy bên kia chuyển đến tiếng nói của một người phụ nữ trẻ. Thời Sách, anh đang gọi điện thoại cho ai vậy? Sao muộn thế mà vẫn chưa ngủ? Ngày mai còn có nhiều việc cần làm. Mau ngủ đi. Tôi vội vàng cúp điện thoại. Ngồi trong bóng tối, tôi tự cười nhạo mình. Đã tận thế rồi, còn muốn tình yêu gì nữa? Điều quan trọng nhất bây giờ là sống. Khi trời sáng, tôi sẽ trèo lên tường với một cái thang và đổ xăng lên thang, phá hủy hoàn toàn cái thang. Sau đêm nay, người dân trong thành phố dường như sợ hãi. Mấy ngày liền không có ai ra ngoài. Sau khi virus zombie bùng phát, thời tiết cũng trở nên kỳ lạ. Ban đầu là mùa hè 28-29 độ, nhiệt độ lên đến 40 độ. Ngày thứ 7 dịch bệnh bùng phát. Tôi đứng dưới ban công nhìn ra ngoài, bỗng nhiên nghe thấy mấy tiếng kêu từ tầng 2. Tiếng kêu dày đặc và nhanh chóng, mặc dù rất nhỏ, nhưng không thể khiến người khác bỏ qua. Tôi ngạc nhiên, có điều gì đó khi tôi không biết xâm chiếm lãnh thổ của tôi. Tôi nhẹ nhàng trở về phòng, lấy dao và đi về hướng đó. Âm thanh là từ tôi để chỗ rau quả, nó đến từ căn phòng đó. Tiếng kêu liên tục phát ra từ khe cửa. Tôi cong lưng cẩn thận nhìn vào bên trong, cầm chặt con dao trong tay. Tầm nhìn là 2 cái tủ lạnh đặt dựa vào tường và dựa vào tất cả các loại được đặt trên tường. Dao có thể bảo quản lâu dài và hàng khô. Tôi nhìn quanh một vòng, không có ai. Tôi thở phào nhẹ nhõm, đồng thời trái tim lại lo lắng. Tôi nhớ lại kiếp trước, những động vật cũng bị nhiễm virus zombie, nhưng âm thanh rất giống một con chuột chết. Chúng nhỏ, tốc độ di chuyển nhanh, răng sắc nhọn. Một khi gặp phải đàn chuột thây ma, gần như có nghĩa là trung đoàn bị tiêu diệt. Trái tim tôi thít chặt, chẳng lẽ có một con chuột thây ma từ những nơi tôi không biết lặng lẽ vào nhà tôi?
Nhưng tại sao chúng không tấn công tôi? Thay vào đó, nó lại trốn trong kho rau của tôi. Chuột thây ma giống như thây ma bình thường, tấn công người sống là bản năng của chúng. Vì sao virus lây lan nhanh như vậy? Có một phần lớn nguyên nhân chính là nó. Đời trước, lần đầu tiên mọi người tìm thấy trại là sàng lọc chuột thây ma, đóng tất cả các lối đi mà chuột có thể vào. Tôi từng bước đi về phía góc phát ra tiếng động. Không có chuột zombie. Trước mắt là mấy con gà con mini vừa mới vỡ vỏ. Ký ức về mấy ngày trước, tôi chợt nhớ ra khi dì bán đồ ăn đóng gói đồ ăn cho tôi, bên trong có hàng chục quả trứng gà nhỏ. Tôi đã quên chuyện này sau khi chuyển đồ ăn vào kho. Không ngờ do thời tiết nóng gần đây, và bên trong những quả trứng này có 10 mấy quả trứng vàng, hôm nay tất cả đều nở. Tôi ngạc nhiên, để mấy con gà vào cũi ở trên tầng. Đối với ngày tận thế sau này, đây là một nguồn tài nguyên quý giá. Sau này, cô đơn và trong một thời gian dài, nó sẽ là đối tác duy nhất của tôi. Ngày thứ 10 bùng phát virus zombie, bắt đầu mất điện và nước. Internet cũng bị tê liệt. Thời tiết nhiệt độ cao bất thường vẫn tiếp tục. May mà tôi có máy phát điện mặt trời và cả nhà đầy nước khoáng. Không quá vội. Nhưng lúc này, những người hàng xóm không có nhiều nước uống, lại không thể ngồi yên được nữa. Khó khăn khi không có làm nước, cho họ không thể ở nhà được nữa. Ngày thứ 15 của đợt bùng phát virus xác sống. Sáng sớm tôi nghe thấy tiếng mở cửa, sau đó là tiếng xe chạy đi. Cho đến tối, không một chiếc xe nào trong số những chiếc xe rời đi này quay trở lại. 2 ngày sau, bên ngoài nghe thấy tiếng cửa sổ vỡ đập cửa, rồi lại trở lại im lặng. Nhiệt độ cao liên tục. Cây giống rau từ lâu đã bị phơi nắng đến chết dở sống dở. Tôi cứu những cây giống còn sống trên mái nhà, thêm cho chúng một mái che nắng. Sau khi hoàn thành xong, tôi giơ ống nhòm lên và nhìn xung quanh. Cửa ra vào và cửa sổ của một số ngôi nhà xung quanh không còn chắc là đã bị lục soát hết rồi. Quả nhiên là vào ngày tận thế, tình người là thứ ít được nhắc đến nhất. Bỗng nhiên, tôi cảm thấy có một tầm nhìn đang nhìn về phía tôi. Cảm giác bị người khác nhìn lén, làm tôi rất khó chịu. Tôi lập tức trốn vào chỗ ẩn nấp. Với ống kính của kính thiên văn, tôi chỉ nhìn thấy vài thây ma lang thang cách đó không xa. Không tìm thấy ai đang theo dõi tôi. Tôi là một người giàu đã tích trữ vật tư, xem ra lại bị người ta nhớ nhung rồi. Không sợ trộm cắp, chỉ sợ kẻ trộm nhớ đến, người lén nhìn trộm, như một con rắn trong bóng tối, muốn giáng cho tôi một đòn chí mạng. Tôi không thể ngồi yên. Tôi bắt đầu phân tích lỗ hổng phòng thủ, lập tức hành động. Kế tiếp, mỗi ngày tôi nên ăn, nên ngủ, trong khi chờ con rắn độc này đến cửa. Ngày thứ 30 của virus zombie bùng phát, thời tiết nhiệt độ cao bất thường vẫn tiếp tục. Có lẽ đã chuẩn bị xong rồi, hoặc đã đợi đến giới hạn. Sáng nay, trời mới sáng, tôi nghe thấy tiếng xe gầm bên ngoài bức tường. Tôi lập tức đứng dậy xem kịch từ cửa sổ. Có lẽ là sợ âm thanh của xe hơi dẫn xác sống Sau khi tôi ăn xong một ổ bánh mì và uống hết một hộp sữa, cửa xe phía sau mới mở. Có 4 người đàn ông từ 2 chiếc xe đi xuống, vô cùng khỏe mạnh. Ngay sau, một người đàn ông bước ra từ phía sau. Tôi nhìn qua, hóa ra là có chú Điền. Không ngờ ông ta lại sống sót. Dù sao cũng là trong thời kỳ tận thế, người càng tàn nhẫn thì sống càng lâu. 4 người còn lại, một người là con trai của ông ta, 3 người còn lại chắc là họ hàng của gia đình tôi chưa từng thấy. Nhưng mấy người này bề ngoài đều rất giống nhau. Cả 2 chiếc xe, người trong buồng lái đều không xuống, rõ ràng là sẵn sàng chạy bất cứ lúc nào. Tôi cười chế nhạo một tiếng. Những người này rất tôn trọng tôi, biết tôi cô đơn, còn làm ra trận chiến lớn như vậy. Có vẻ như họ cũng biết nhiều về thây ma, đặc biệt lựa chọn lúc buổi sáng sớm khi thây ma không hoạt động nhiều. Lúc này trong tay Lý Hoành Vĩ cầm một chiếc chăn bông dày, đã leo lên nóc xe rồi. Tôi không biết anh ta định làm gì, chỉ có thể lặng lẽ quan sát. Sau đó anh ta ném chăn bông ra khỏi tay. Chiếc chăn bông vừa vứt đi đã được đặt trên đỉnh tường của tôi, che mấy cái gai lớn. 3 người kia làm y như vậy, vứt chăn bông từ hướng khác của bức tường. Tôi đứng ở ban công, lấy súng cao su đã sẵn sàng, chờ họ trèo lên tường. Rất nhanh, Lý Hoành Vĩ và một người đàn ông khác trèo lên tường. Khi họ đứng trên tường, khi nhìn thấy bức tường sắt cách đó 2 mét, rõ ràng là hơi chết lặng. Hắn ta không nghĩ ra, bên trong còn có một bức tường. Khi Lý Hoành Vĩ nhìn lên tôi vừa vặn nâng súng, bắn một viên đạn thật đầy xăng bốc cháy, nhắm vào hướng của hắn. Một âm thanh vút trong không khí vang lên. Lý Hoành Vĩ né tránh nhanh, viên lửa ném trúng chăn bông dưới chân hắn ta. Chân bông khô nhỏ bỗng vụt lửa, nhảy xuống dưới. Là bẫy thú tôi để quanh đấy. Lý Hoành Vĩ chạy chật vật nhảy trở lại xe địa hình. Cái đầu tiên bắn trúng mục tiêu, tôi không ngần ngại bắn cái thứ hai. Rõ ràng là người đàn ông không ngờ tôi lại có khả năng này, vội vàng nhảy xuống. Tôi mở cửa lớn, mang theo những thứ đã chuẩn bị từ lâu, lấy thang dự phòng ra khỏi nhà, trên tường sắt. Chờ tôi mang đồ lên thang, nhìn xuống bức tường. Bọn họ quả nhiên vẫn chưa rời đi, quả nhiên còn không có bỏ cuộc, ở lại lúc này vẫn đang tính toán biện pháp đối phó với tôi. Vì đã cho cơ hội, các người không trân trọng, vậy thì đừng trách tôi. Tôi bật lửa đốt thứ trong tay, nhìn rõ vị trí rồi ném nó về phía chiếc xúc. Lắng nghe âm thanh của chai thông gió bị vỡ, có 2 tiếng nổ vang lên bên ngoài nhà tôi, lập tức thu hút những thây ma lang thang xung quanh. Một vài chai xăng tự chế mà tôi đã ném ra ngoài, có 2 vị trí chính xác, vừa vặn đốt cháy 2 lốp của 2 chiếc súp.
Bây giờ họ muốn đi cũng không đi được. Xe cháy rất dễ nổ. Có chú Điền và nhóm người phải cùng nhau xuống xe chạy. Tôi nhanh chóng đi khóa cửa lớn, đứng trên ban công, lặng lẽ ngắm nhìn cảnh tượng bọn họ bị xác sống đuổi theo. Lúc đầu tôi tưởng là có gia đình chú Điền may mắn thu hút nhiều zombie si như vậy, trong đó có một người la hét thảm thiết. Tôi phát hiện những thây ma xuất hiện xung quanh, số lượng nhiều hơn tôi tưởng, nhiều gấp đôi. Trái tim tôi run rẩy, tốc độ cực nhanh chóng tắt tất cả máy điện sẽ phát ra âm thanh trong nhà. Lo oxy. Máy móc của máy làm móng được chuyển đến nhà vệ sinh cách âm nhất. Sau khi đóng hết rèm cửa trong nhà, tôi trốn sau tấm màn dày, nhăn mày nhìn hàng chục thây ma bị tiếng ồn thu hút. Tôi đếm thời gian trong lòng. Đời trước, sau 1 tháng sau khi virus zombie bùng phát, số lượng thây ma tăng vọt, ở khắp mọi nơi đều xuất hiện một làn sóng xác sống. Vô số thây ma tụ tập lại với nhau, đi lang thang trong thành phố. Tình hình hiện tại, rõ ràng là những thây ma xung quanh đang trong quá trình. Chắc là làn sóng xác chết đang đến. Đời trước để sống sót trong làn sóng xác chết, tôi đã bán thân xác của mình. Lúc đó tôi sống mỗi ngày như một xác chết biết đi. Vì nửa bánh mì nửa chai nước, tôi thấp hèn trong bụi bặm. Tôi thường tự hỏi mình đang cố gắng làm gì? Để sống nửa chết nửa sống? Hay là để gặp lại anh ta một lần nữa? Quá khứ không thể nhìn lại, nhưng tôi biết lần này tôi sẽ sống sót. 3 ngày tới, bên ngoài tụ tập những khuôn mặt thây ma lang thang, cho đến khi hội tụ thành một làn sóng thây ma, như thây ma của cả thành phố. Tất cả đều tụ tập trên mảnh đất này. Xung quanh liên tục có tiếng thút thít của thây ma, như một cơn buồn vui vẻ hoàn toàn bao vây thế giới này. Tinh thần tôi rất căng thẳng, âm thanh có thể phát ra trong cuộc sống trong ngày, kiểm soát đến mức tối thiểu. Ban đêm không dám bật đèn, tôi không dám ngủ, luôn theo dõi chuyển động bên ngoài tòa nhà nhỏ. Suốt 3 ngày mồng 3 đêm, tôi thậm chí không biết làm thế nào tôi vượt qua nó. Cũng may làn sóng xác sống chỉ là đi ngang qua. Bởi vì tôi, bức tường mà tôi xây, xác sống đi qua, không tìm thấy sự tồn tại của tôi. Những ngôi nhà khác trong thành phố lại không được tha, thiệt hại rất nhiều trong vụ dẫm đạp của làn sóng thây ma. Nhiều người dân không trốn kỳ cũng bị phát hiện, trở thành một phần của làn sóng xác chết. 2 ngày nữa trôi qua, làn sóng thi thể khủng khiếp cuối cùng cũng hoàn toàn qua đi. Khi làn sóng xác chết rời đi, ban đầu là những thây ma lang thang xung quanh cũng biến mất rất nhiều. Tôi yên tâm hơn khi nằm ở nhà. Ngày thứ 35 của virus zombie bùng phát, thời tiết nhiệt độ cao đột ngột thay đổi. Nhưng có một cơn gió lớn, tiếng sấm vang lên. Đây là dấu hiệu trời sẽ mưa. Tôi mừng quá. Lập tức chạy lên mái nhà để rút lại bóng râm. Mái nhà bị lộ hoàn toàn. Tất cả những gì có thể, những thứ lấy nước đều được đặt ngoài trời. Thu thập càng nhiều nước mưa càng tốt. Khi trời sầm tối nghe tiếng mưa rơi bên ngoài cửa, tôi đã hoàn toàn yên tâm rồi. Thời kỳ khó khăn nhất đã qua. Tương lai tôi nhất định có thể sống tốt hơn. Mưa lớn kéo dài 3 ngày mồng 3 đêm, rửa sạch đất bẩn. Ngay cả không khí cũng trong lành một chút. Sau cơn mưa, nhiệt độ cuối cùng cũng trở lại bình thường. Tôi lại đứng chỗ lan can, trước mắt chỉ có sự đổ nát và những chiếc xe hỏng. Tôi nghĩ tôi có thể là người duy nhất còn sống trong khu vực này. Bên ngoài không biết khi nào sẽ xuất hiện thây ma nữa. Tôi tiếp tục sống trong tòa nhà nhỏ của mình. Hàng ngày tôi tưới nước cho vườn rau, nuôi gà, tiếp tục luyện tập bắn cung và rèn luyện sức khỏe. Vô cùng vui vẻ. Ngày thứ 60 của virus zombie, khi tôi đang nhìn đàn gà con của mình, ngạc nhiên nhặt được 2 quả trứng nhỏ. Tôi đã bắt đầu tưởng tượng sau này, một đĩa trứng muối ở tay trái, một con gà thơm ở tay phải. Ngày thứ 70 bùng phát virus zombie, có máy bay không người lái phát sóng trong không khí. Nơi trú ẩn thành phố đã hoàn thành. Tọa độ ở số phố nào đó, những người sống sót có thể đến nơi trú ẩn. Chúng tôi đã thực hiện các biện pháp để bù đắp tổn thất. Xin mọi người hãy bảo vệ sự an toàn của mình. Mới được 2 tháng, thành phố hạng 2 như quê tôi, tất cả đã sửa xong chỗ trú ẩn. Trải qua một lần tận thế, tôi hoài nghi về thông tin từ máy bay không người lái. Có thể là có người đang câu cá, chỉ chờ đợi những con cá ngu ngốc mang theo tất cả tài sản của mình chủ động giao đến cửa. Trong thời tận thế, tin tưởng người khác là đang đánh cược mạng sống của mình. Đây là một canh bạc giữa sự sống và cái chết. Tôi sẽ không dễ dàng đặt cược. Lười biếng nhiều ngày sau một ngày ăn cơm tối xong, ở góc phòng tôi tin ra một cái radio nhỏ. Tôi cầm radio trong tay rất lâu, không biết nên chuyển đến kênh nào. Bên trong bỗng nhiên truyền ra âm thanh của Cố Thời Sách. Đúng là ban ngày gặp ma rồi. Giọng nói của người đàn ông trong máy âm thanh vẫn còn ấm áp, nhưng rõ ràng là có thêm một chút thăng trầm. Hỡi những người sống sót, đây là radio, tôi là Cố Thời Sách. Đừng tin các yếu tố bất hợp pháp gần đây. Tin đồn phát sóng qua máy bay không người lái. Hiện nay, các nơi trú ẩn trên cả nước đều nằm ở thành phố. Nơi trú ẩn ở các thành phố khác vẫn đang được xây dựng. Xin vui lòng xác định cẩn thận. Chúng tôi đã tổ chức lực lượng vũ trang khắp nơi để phòng xác sống. Xin mọi người hãy kiên trì. Cuối cùng, nếu mọi người gặp một cô gái tên Lâm Linh, xin hãy giúp tôi nói với cô ấy. Tôi đang đợi cô ấy. Cảm ơn mọi người. Tôi đứng yên tại chỗ. Cố Thời Sách đang tìm tôi không phải đang mơ chứ. Tuần tới, tôi đặt đồng hồ báo thức, mở radio ngay khi đến giờ. Phát thanh không cố định. Thời lượng của mỗi chương trình phát sóng cũng không trong cố định. Trong gần 1 tháng tới, tôi không bao giờ nghe thấy giọng nói của Cố Thời Sách nữa. Giống như lần trước nghe hắn nói chuyện, đó là ảo giác của tôi. Nhưng nội dung trong chương trình phát sóng, nó luôn gửi đi tất cả tin tốt.
Ví dụ, các chuyên gia bắt đầu nghiên cứu vaccine liên quan đến việc sát sống virus. Một ví dụ khác là khu vực an toàn nào đã được bàn giao. Gì đó, lâu dần, nghe radio đã trở thành thói quen của tôi. Tôi cũng không còn mong đợi được nghe giọng nói của Cố Thời Sách nữa. Ngày thứ 100 dịch bệnh bùng phát, tôi có ổ gà vàng thứ 2. Tỏi tây trên mái nhà, bắp cải Trung Quốc cũng đã mọc nhiều rồi. Nhìn những sinh vật nhỏ nhắn này, tôi không tự giác khóe miệng mỉm cười. Ý cười còn chưa đến mắt. Ngoài tường, bỗng nhiên vang lên 2 tiếng gầm của động cơ ô tô. Rõ ràng là có nhiều hơn một chiếc xe. Tôi lấy cung tên và đứng trên ban công, nhìn thấy bên ngoài bức tường có 2 chiếc xe địa hình có vũ trang và xe lớn đang dừng ở đó. 2 máy bay không người lái được cố định trên nóc xe địa hình. Bên cạnh xe có 6 người đàn ông to lớn. Lúc này hắn ở bên ngoài tòa nhà nhỏ của tôi, nói chuyện lớn tiếng không kiềm chế. Hữu Điền, ông đang nói về tòa nhà này. Tòa nhà này đẹp đấy, bức tường vững chắc, cửa khóa chặt, thích hợp làm căn cứ. Anh nói chỉ có một cô bé ở đây. Không nói dối chúng tôi chứ. Sếp yên tâm, người phụ nữ này là một người vô gia đình nó đã chết trước khi virus xác sống bùng phát. Tôi đảm bảo chỉ có một mình nó ở đây, và cô ta đẹp như một ngôi sao nữ. Đảm bảo làm ông chủ hài lòng, nhưng cô ta biết bắn tên, hãy cẩn thận khi anh em đi vào. Đây là giọng của chú Điền. Không ngờ ông ta không chết. Bây giờ còn tìm được người để dựa vào. Điều đáng ghét nhất là ông ta dám nhớ nhung tòa nhà nhỏ của tôi. Hừ, sếp chúng ta có sợ một phụ nữ không? Lý Hữu Điền, nếu ông sợ thì tránh xa đi. Đừng trì hoãn anh em chúng tôi làm việc. Nghe nói lần trước ông ta suýt bị bắn chết. Tên này sợ là có bóng ma tâm lý rồi. Ha ha, bị nói trúng điểm đau. Chú Hữu Điền có chút tức giận. Người mà ông ta gọi là ông chủ giơ tay lên. Mọi người lập tức yên tĩnh lại. Hắn thấp giọng nói với mọi người cái gì? Bởi vì cách xa tôi căn bản không nghe thấy. Có thể chắc chắn họ đang bàn cách đối phó với tôi. Tôi chỉ biết phải ra tay trước. Tôi thu dọn vũ khí mang theo trên người. Tháp pháo tôi đã chuẩn bị sẵn, ném vào đám đông bên ngoài bức tường. Bùm một tiếng pháo nổ vang vọng khắp nơi. Đám người đó bị tôi làm cho giật mình, lập tức nhìn lên tìm kiếm bóng dáng của tôi. Tôi đã trốn từ lâu rồi, để họ không biết vị trí của tôi. Âm thanh pháo nổ liên tục, lập tức dẫn đến đám thây ma lang thang cách đó không xa. Mục đích của tôi đã đạt được, nhưng đám người này lại không hề sợ hãi. Sau vài tiếng súng, xác sống bị giết chết sạch sẽ, những người này còn nguyên vẹn. Chỉ có con trai của chú Hữu Điền, Lý Hoành Vĩ, khi ông chủ suýt bị thây ma cắn, bị kéo qua lan thay thế, hắn bị thây ma cắn một cái. Trong ánh mắt kinh ngạc không thể tin được của hắn, bị tên đầu chọc là sếp kia bắn vào đầu. Đối mặt với nỗi đau mất con, chú Hữu Điền cũng không dám lên tiếng, sợ mình cũng mất mạng. Trái tim tôi đang thắt chặt, nhận thức sâu sắc, đây là một lũ điên cuồng. Trong mắt những người này chỉ có chính mình, không coi trọng mạng sống của người khác. Biết rằng những người này có súng, trong lòng tôi càng thận trọng, đồng thời cũng không còn ở lại canh giữ nữa. Lợi dụng địa hình thuận lợi, tôi bắt đầu ném vũ khí tiếp theo. Bình thủy tinh đốt xăng. Vì vậy, từng người một bị nổ tung bên ngoài, gây thương tích cho nhiều người. Hành động phản kháng của tôi rõ ràng đã chọc giận nhóm người này. Dưới dấu hiệu của người lãnh đạo, chúng bắn tôi bằng súng. Trong khi tôi tránh đạn, họ leo tường cực nhanh, mở khóa. Bọn điên này vừa nhìn là tội phạm thường xuyên đốt, giết tất cả các loại dụng cụ leo tường mở khóa. Cấu hình khá đầy đủ. Ngay sau đó một người đàn ông bước lên xe, ông một cái đệm đến đầu tường. Khoảnh khắc tấm thảm được đặt lên tường, tôi sẽ bắn tên lửa đang cháy, nhưng miếng bông không cháy. Những người này, miếng đệm chống cháy đã được chuẩn bị từ lâu rồi. Một giây trước, người trèo lên tường vẫn còn cười nhạo. Tôi muốn dùng lửa đốt miếng bông thật. Giây tiếp theo thì đã bị sốc bởi cánh cửa sắt thứ 2 của tôi. Hắn trèo xuống tường để chuẩn bị mở cửa cho đồng bọn. Không ngờ khi hắn bước xuống bước đầu tiên, đã đâm trúng cái bẫy mà tôi giấu trong bãi cỏ. Người đàn ông trong tường như con thú bị bắt kêu lên. Chuyên gia mở khóa ngoài tường đã mở khóa cửa của tôi thành công rồi. Người ngoài cửa cố gắng đẩy cửa. Họ không ngờ tôi thêm một hợp kim đặc biệt thô vào bên trong khóa, đã khóa chặt cửa, họ không thể vào được. Đầu khóa của khóa hợp kim được giấu sau cánh cửa, muốn mở khóa trực tiếp rõ ràng là không thể. Qua khe cửa, họ nhìn thấy cánh cửa sắt thứ 2 bên trong, đồng thời cũng nhìn thấy một mũi tên bay thẳng về phía bạn đồng hành của họ. Vút một tiếng, mũi tên không thương tiếc xuyên qua não của người đàn ông, sau khi để lại một lỗ máu trên đầu anh ta, đập vào tường. Người đàn ông che 2 lỗ máu trên đầu, từ từ ngã xuống đất. Những người bạn đồng hành khác sợ hãi, một bên chật vật lùi lại, một bên giơ súng lên không ngừng bắn. Nhìn thấy mục tiêu, tôi lập tức chuyển vị trí. Lúc này tôi trốn ở góc tường, 2 tay không ngừng run rẩy. Mẹ kiếp, người đó bị tôi giết rồi. Đây là lần đầu tiên tôi giết người. Tim tôi đập rất nhanh, tay đang run. Trong đám người đó liên tục nổ súng và chửi bới. Tôi từ từ bình tĩnh lại. 6 người còn lại bây giờ mất 3 người, còn lại 3 người. Hướng bắn của hắn, họ không còn bắn lên tường nữa. Đại ca chỉ cấp dưới, lên xe lấy kẹp thủy lực, chuẩn bị các dây xích sắt lớn của tôi. Tôi đến tầng 1, mở một trong các phòng, lấy vũ khí mới của tôi. Chúng có súng, tôi cũng vậy. Chỉ là của tôi là một cỡ nòng lớn đã được sửa đổi, nhờ ông chủ cửa hàng thiết kế riêng. Loại súng này thường được sửa đổi để bắn chim.
Nhà tôi cách bức tường chưa tới 15 mét. Phạn 6 đủ rồi. Tôi nhớ lại cách sử dụng mà ông chủ đã dạy tôi. Từ khe hở của cửa sổ, nhắm vào người đàn ông đang kẹp dây chuyền sắt của tôi. Một tiếng súng. Một cái đinh sắt dày đã bắn vào đầu người đó rồi. Cái đinh sắt trên đầu người đàn ông. Hắn ôm đầu, đau đớn ngã xuống đất, phát ra tiếng hét thảm thiết. Trong những ngày tận thế, điều này đã được gọi là bị thương chí mạng. Ông chủ tức giận không thể chịu nổi, bắn anh ta giúp anh ta giải thoát. Cầm súng lên, chỉ là bắn một trận bắn bừa bãi vào nhà tôi. Và tôi ngay lập tức đổi vị trí sau khi bắn xong. Lúc này đang thu mình lại sau cột tường, không dám phát ra một chút âm thanh. Trong lòng tôi tính toán giải quyết thêm một người nữa, còn lại 3 người. Đây là một trận đấu sinh tử. Tôi sẽ đợi đợt tấn công tiếp theo. Người phá khóa đổi một cái khác. Tiếp theo tôi liên tục thò đầu ra, sẽ bị người đàn ông phát hiện. Mỗi lần tôi chuẩn bị bắn, hắn có thể bắn chúng tôi. Nhìn thấy dây xích sắt bị đứt, cổng sắt bị phá cũng là chuyện sớm muộn gì. Tôi phải điều chỉnh chiến lược phòng thủ. 1 phút sau tôi bỏ súng xuống, lại lần nữa phản công. Với một cú nhấp chuột, khóa sắt của tôi bị hỏng. Đám người này đẩy cửa tường ra. Tôi không thể ngồi yên, tay tôi phóng tên vẫn không ngừng, cho đến khi ném hết mũi tên. Tôi mới run tay nghỉ ngơi, có mấy mũi tên bắn vào tường sắt, phát ra tiếng leng keng, đồng thời còn có mấy tiếng đau đớn. Một trong số họ bị bắn một mũi tên vào cánh tay, đang ngã trên mặt đất khóc lóc than khóc. Người mở khóa vừa nãy, lúc này hắn đã ngã xuống đất. Trên người có 2 mũi tên, một cái trên trán, một cái trên ngực. Sinh tử không rõ, ở giữa là đầu chọc đại ca. Hắn là tay súng giỏi nhất, không ngờ mạng của hắn và chú Hữu Điền vẫn còn. Người đàn ông nhìn thấy họ ngã xuống đất khi còn sống, cắm một mũi tên vào cổ, bụng và đùi. Tất cả đều là máu. Những mũi tên đòi mạng này, tất cả đều được anh ta giúp chặn lại cho sếp lớn và chú Hữu Điền. Người bị bắn trúng mũi tên dường như là bị cảnh tượng trước mắt sợ hãi, quay người lại và chạy ra ngoài cửa. Còn chưa kịp chạy xa thì bị lão đại bắn vào đầu, chết thảm hại. Trong khi họ đang bận giết nhau, lặng lẽ ném cung bắn, nhưng ông ta quá cảnh giác, tên vẫn chưa đến. Hắn đã nâng thi thể trước mặt lên, che chắn bản thân thật chặt chẽ. Hắn vừa nghiến răng vừa kêu gào. Một bên cẩn thận lùi ra ngoài, đồ khốn, lão tử nhất định phải giết ngươi. Lời vừa nói ra, hắn và chú Hữu Điền liền hoảng loạn chạy trốn. Tôi nghĩ lại, chúng sẽ quay lại để trả thù. Tôi cần phải nắm bắt thời gian. Ném rất nhiều chai thủy tinh chứa đầy xăng trước cửa. Sợ chúng làm bẩn sân nhà tôi đã đốt xác của những người đó. Dọn dẹp hiện trường giao tranh, khóa lại cổng tường. Tôi đang ở pháo đài của tôi, lại bắt đầu những ngày sống chật ních, trồng rau cả ngày, nuôi gà, tập thể dục thân thể, luyện đầy đủ và hạnh phúc. Nhưng thời gian nhàn rỗi luôn ngắn ngủi. 3 giờ sáng, khi tôi nghỉ ngơi, nghe thấy âm thanh sột soạt bên ngoài cửa. Tôi lập tức tỉnh dậy, đứng dậy đi ra ban công kiểm tra tình hình. Hóa ra là ông chủ này lén lút vào giữa đêm. Trong lòng tôi mắng, con chó này, chiến đấu trực diện không được, thế mà muốn đánh lén. Tôi bắt đầu thực hiện kế hoạch của mình. Tôi giả vờ không nhìn thấy anh ta. Đầu tiên là bắn bừa bãi mấy cái theo mấy hướng, khiến hắn buông lỏng cảnh giác. Khi hắn nghĩ tôi không thể bắn hắn, thì một mũi tên có lửa bắn về phía hắn. Khi ông chủ ngửi thấy mùi xăng nồng nặc, không kịp nữa rồi. Nhưng mũi tên bọc lửa từng cái một, dễ dàng đốt cháy xăng khắp sàn nhà. Thời tiết khô ráo cộng với gió thổi ấm, ngọn lửa bùng lên, nhốt hắn ta lại. Ông chủ bị lửa bao vây, không thể nhìn thấy vị trí của tôi, chỉ có thể cầm súng bắn bừa bãi. Tôi không sợ chết, tiếp tục đổ thêm dầu vào lửa. Một cái lại một cái khác, chai thủy tinh đựng xăng bị tôi ném về nguyên một chỗ. Đại ca tuyệt vọng trong biển lửa, cuối cùng cũng ra đi. Toàn thân tôi run rẩy không ngừng. Tôi đã thắng, tôi đã giữ được tòa nhà nhỏ của tôi thua rồi. Tôi không giết lũ thầy ma trước, tôi đã giết rất nhiều đồng loại của tôi. Khi nghĩ về những vũ khí và thiết bị mà tôi sử dụng ngày hôm nay, tôi chỉ cảm thấy trong lòng vô cùng buồn bã. Súng bắn đinh, bình đốt, những thứ này đối phó với xác sống căn bản vô dụng. Những thứ này đều dùng để đối phó với người. Tôi buồn bã phát hiện, thì ra trong lòng tôi đáng sợ nhất không phải là thây ma, mà là con người điên cuồng trong xã hội rối loạn. Con người là sinh vật đáng sợ nhất trên thế giới. Mấy ngày nữa trôi qua, tôi không có gì để làm, nghịch với máy bay không người lái. Tôi chỉ thử dùng nó để ngắm gió, kiểm tra xem có thây ma nào xung quanh không. Không ngờ khi bay ra ngoài không xa lắm, trong máy bay không người lái xuất hiện một nhóm người vội vàng chạy trốn. Đây là một tiểu đội có 6 người, trong đó có 4 người đàn ông cao lớn, mặc đồ ngụy trang màu xanh lá cây đậm. Họ đang canh giữ một bà già và một cô bé. Bảo vệ ở giữa đang rút lui. Đây hẳn là một đôi quân nhân, chỉ có quân nhân chính quy mới bảo vệ như vậy. Người già và trẻ em bất lực. Trong đó có một bóng người khiến tôi không thể giải thích được, có chút quen thuộc. Không đợi tôi nhìn kỹ, tôi nhìn thấy phía sau ống kính, đại khái đi theo mấy chục tên zombie đại quân. Hay lắm, mấy người này chọc vào ổ xác sống rồi à? Tiếng súng vang lên sau khi bắn một vòng thây ma. Đội rõ ràng là thiếu đạn dược. Hình dáng quen thuộc đó ra hiệu cho mọi người. Mọi người lập tức ngừng bắn, mà là tăng tốc độ chạy trốn. Đồng thời, người đó cũng phát hiện ra sự tồn tại của máy bay không người lái. Một đôi mắt quen thuộc bỗng nhiên nhìn về phía máy bay không người lái xuất hiện trước mắt tôi. Trong lòng tôi sợ hãi. Mặc dù khuôn mặt của anh ấy được sơn dầu để người ta nhìn không rõ ngũ quan, nhưng đôi mắt này rất giống Cố Thời Sách.
Gần như vô thức, tôi điều khiển máy bay không người lái bay quanh hắn một vòng, sau đó lắc 2 cái về hướng tòa nhà nhỏ. Ngay sau đó tôi điều khiển máy bay không người lái bay đến tòa nhà nhỏ. Như thể trái tim có linh cảm, anh ấy lập tức theo kịp máy bay không người lái của tôi. Tiểu đội theo máy bay không người lái đến bên ngoài tòa nhà nhỏ của tôi. Nhìn những cánh cửa đóng kín và những bức tường cao của tôi, tất cả đều hơi ngơ ngác. Nhìn thấy đội quân thây ma sắp đuổi theo, tôi buộc chìa khóa mở cửa vào mũi tên, bắn ngay trước mặt người đó. Hắn phản ứng cực nhanh, cầm lấy chìa khóa mở ra cửa, vừa đóng cửa lại. Đội quân thây ma đang đuổi đến, những người này còn chưa kịp mở một cánh cửa nữa. Tôi nghe thấy âm thanh của đám xác sống gào thét và đập cửa. Con mồi đến miệng mà không ăn được. Họ đang tụ tập bên ngoài bức tường và cào cấu, muốn tiến sâu vào trong. Có người muốn đánh trả. Không thể không nói, đội trưởng, đánh không? Đôi mắt rất giống Cố Thời Sách, vẫy tay với người đó. Chúng không vào được, giữ sức lực. Rồi mắt anh ấy quay về phía cửa sổ của tôi, như thể muốn nhìn thấy tôi qua rèm cửa. Từ lúc tôi nghe thấy giọng anh ấy, đã đứng tại chỗ rồi. Người này thật sự là Cố Thời Sách. Vào ngày thứ 108 của dịch bệnh zombie, tôi thực sự đã nhìn thấy anh ấy. Sau cú sốc, tôi đã tỉnh táo lại rồi. Nếu anh ấy là Cố Thời Sách thì sao? Tôi không còn liên quan gì đến anh ấy nữa. Giống như họ đã là tôi kể từ khi tái sinh. Điều mạo hiểm nhất để làm, tôi sẽ không can thiệp nữa. Đám thây ma vây quanh họ. Đã được tôi dọn dẹp rồi, thấy họ đứng dưới tường. Không có động thái nào khác, tôi cũng không quan tâm đến họ nữa. Nửa tiếng sau, xác sống ngoài cửa không chỉ không chủ động biến mất, ngược lại càng hưng phấn. Chúng kiên quyết đứng ngoài tường. Nếu không bắt được con mồi thì sẽ không bỏ cuộc. Chuyện này không đúng. Bình thường, miễn là không phát ra âm thanh, lặng lẽ trốn đi, xác sống sẽ bỏ cuộc sau khi chờ đợi một thời gian, sau đó tìm mục tiêu mới. Bây giờ rất bất thường. Chẳng lẽ là trên người bọn này có cái gì hấp dẫn? Cố Thời Sách rõ ràng cũng phát hiện có chuyện gì đó không ổn. Trí thông minh của anh ấy cuối cùng cũng nghĩ ra điều gì đó. Hình như từ khi cứu người, bọn họ cứ bị thây ma đuổi theo chạy. Cùng với tiếng rít của thây ma bên ngoài tường càng thêm thê thảm, anh ấy lập tức ra lệnh bắn. Các thành viên trong nhóm của anh ta dựng thang người theo cứ như vậy dựa vào tường bắt đầu bắn thây ma. Tôi cũng không ngừng rút cung bắn tên. Sau một lần đấu, xác sống bị giết chết hơn một nửa, nhưng bọn chúng không lùi lại, vẫn không ngừng xông vào. Sau đó, đạn dược của những người này cũng gần hết. Cuộc tấn công đã dừng lại. Tôi cau mày nhìn xuống lầu. Tất cả bọn họ đều nghiêm túc nhìn ra ngoài tường, sẵn sàng thử bất cứ lúc nào. Đứa nhóc sợ hãi luôn ở sau lưng Cố Thời Sách, giống như một cái đuôi nhỏ. Chỉ có bà già đảo mắt, mắt né tránh. Nghe thấy tiếng chu của thây ma bên ngoài, thậm chí không thể ngừng run rẩy. Trong lòng tôi có suy đoán, đã viết một ghi chú gửi đến Cố Thời Sách bằng máy bay không người lái. Ngay cả khi cửa chống trộm của tôi mạnh hơn, cũng không thể chống lại số lượng lớn thây ma tác động liên tục. Tôi sẽ không bao giờ vì họ nữa. Mở cánh cửa sắt thứ hai, xin vui lòng kiểm tra tất cả các người ngay lập tức. Anh có mang theo thứ gì đó hấp dẫn xác sống không? Đặc biệt là bà già kia. Vì tay run, chữ viết của tôi bị lệch. Cũng không biết Cố Thời Sách có nhận ra không. Chẳng mấy chốc tôi đã nhìn thấy Cố Thời Sách nói gì. Nhìn về phía túi màu đen trong tay bà lão. Bà già run rẩy, không cho anh ấy tới gần. Cố Thời Sách vẫy tay. Ngay lập tức, hai chiến binh đã khống chế được bà già. Khi túi được mở ra, bên trong là một miếng thịt thối lớn. Một mùi thối giữa nồng nặc lập tức tràn ngập. Đám thây ma bên ngoài tường càng thêm phòng tú. Mọi người chợt nhận ra, thảo nào họ cứ bị thây ma đuổi theo, làm thế nào cũng không thể thoát ra được. Cố Thời Sách ném túi nhựa ra ngoài tường. Đám thây ma lập tức giảm bớt sự điên cuồng sau khi cướp lấy thịt thối. Sau khi cướp xong, đám thây ma cũng loạng choạng rời đi rất nhiều. Chỉ còn lại một con không muốn bỏ cuộc vẫn đứng ngoài tường. Lúc sau, một chiến binh phía sau Cố Thời Sách không thể tin được nhìn bà già, chất vấn bà: sao bà lại làm vậy? Chúng tôi đã cứu bà, tại sao bà lại làm thế với chúng tôi? Bà quên để cứu bà. Hai chiến binh bị thây ma kéo đi sao? Chúng tôi đã cứu bà ra khỏi hang ổ của bọn cướp. Đây là cách bà trả ơn chúng tôi sao? Nghe vậy, tất cả binh sĩ đều mặt đau đớn. Bà già che mặt khóc rống lên. Con trai và vợ tôi chết trên đường chạy trốn. Con dâu tôi cũng bị bọn đó giết chết. Tôi chỉ có người thân duy nhất là cháu trai tôi. Vậy bà đã nghĩ đến người thân của hai chiến binh đã hy sinh. Bà có nghĩ về chúng tôi không? Bà già bị nói không thể nói được, chỉ có thể vừa xin lỗi vừa khóc. Tôi xin lỗi hai đồng chí nhỏ đó. Tôi lạnh lùng lắng nghe họ nói chuyện. Tôi cũng đã hiểu ra toàn bộ câu chuyện. Không ngờ suy đoán trước đây của tôi lại đúng. Lúc đầu có máy bay không người lái hết khắp nơi trú ẩn đã được sửa chữa xong, kêu gọi những người sống sót. Cái gọi là nơi trú ẩn là một cái bẫy được thiết kế nhân tạo. Những người đi tìm, tất cả đều phục kích người tốt cướp đoạt vật tư, trở thành tù nhân. Đám người đó chỉ có thể dùng từ điên cuồng để mô tả. Họ để lại những người có ích cho họ. Những người vô dụng hoặc là bị đẩy ra ngoài để chống lại thây ma, hoặc nó sẽ trở thành thức ăn của họ. Cứ như thế, họ đã cứu được bà già và cậu bé, cũng dẫn thây ma theo. Bà già ôm hy vọng gặp lại cháu trai, luôn giấu giếm bất cứ ai. Hôm nay nếu không gặp được, tôi đoán là họ bị xác sống đuổi chết đều không tìm được nguyên nhân. Không ai ngờ kết cục lại như vậy. Trong lòng tôi có cảm giác. Đi xuống tầng 1, hỏi bà già, thủ lĩnh của nhóm đó có phải là một người béo không? Tôi đã mô tả ngắn gọn hình dáng của những người tôi đã giết. Lão phu nhân của Nhiên kích động gật đầu.
Bọn chúng đâu rồi? Cô gái, cô có thấy cháu trai tôi không? Tôi có chút không biết nói thế nào. Cậu bé, tôi không thấy. Tôi chỉ thấy ở trong xe của những người đó. Tôi thấy rất nhiều chân tay bị gãy trong tủ lạnh. Cái tủ lạnh đó đã bị tôi đốt rồi. Bây giờ chỉ còn lại những đứa trẻ nằm trên đường bên ngoài. Tôi không nói được. Chỉ lạnh nhạt nói bọn họ đều đã chết. Không có trẻ em trong đội. Bà già có lẽ cũng hiểu lời nói đầy ẩn ý của tôi. Cúi đầu khóc thầm. Người đáng thương ắt phải có chỗ đáng ghét. Đối với bà già liên quan đến 2 chiến binh, tôi thực sự không thể đồng cảm. Các chiến binh cũng chết. Không ai để ý đến họ nữa, chỉ có Cố Thời Sách nhìn chằm chằm vào tôi từ khi tôi mở miệng. Tôi biết anh ấy đã tìm thấy tôi. Tôi chạy trốn trở lại tầng 3. Dưới lầu truyền đến âm thanh run rẩy của anh ấy. Lâm Linh, có phải là em không? Các chiến sĩ hiểu ra, người đã cứu họ chính là cô gái mà đội trưởng đang tìm kiếm. Tôi không trả lời. Cố Thời Sách ở dưới lầu cứ không ngừng lặp lại câu này. Những người lính bên cạnh cũng không ngừng hét theo. Chị dâu, đội trưởng, anh ấy đã đi tìm rất lâu, cuối cùng đã tìm được chị rồi. Chúng ta đã chia tay rồi. Những người lính bị lời nói của tôi vẫn không bỏ cuộc. Chị dâu, đội trưởng đã tìm kiếm chị rất lâu rồi. Những người này cũng không biết bao lâu rồi không ăn gì, không uống nước, từng người một bụng đói đến kêu lên, còn nhàn rỗi cười đùa giỡn. Cố Thời Sách như một kẻ ngốc, cứ lặp đi lặp lại câu đó. Lâm Linh là em sao? Tôi bất lực và muốn cười. Tôi hét vào mặt anh ấy. Là tôi, Lâm Linh, em vẫn còn sống thật tốt quá. Cuối cùng anh cũng tìm thấy em. Trong lòng tôi chua xót, nhưng không biết phải đối mặt với anh ấy như thế nào. Như bây giờ, tôi biết rõ là Cố Thời Sách. Họ không phải là mối đe dọa với tôi. Tôi không dám mở cửa đối mặt với họ. Cho dù người dưới lầu là Cố Thời Sách, tôi cũng không dám hoàn toàn tin tưởng. Chờ anh ấy điều chỉnh tâm trạng, tôi đã gửi cho họ một thùng nước khoáng lớn, bánh quy nén và một bát trứng gà vừa ướp. Nhìn thấy nước và thức ăn, các chiến binh đều ngạc nhiên. Đã cảm ơn tôi. Tôi gật đầu với họ và quay trở lại phòng ngủ. Một chiến binh nhỏ sau khi trời tối, bắn một quả pháo sáng lên không trung. Sau khi gửi tín hiệu, Cố Sách Thức liền chỉ huy các chiến sĩ nghỉ ngơi tại chỗ. Tôi nhìn họ ngồi trên mặt đất, lát sau có tiếng ngáy nhấp nhô đồng đều. Họ rõ ràng là mệt mỏi. Cố Thời Sách rất cẩn thận, là người trực gác đêm nay. Đêm này là đêm ngủ ngon nhất từ khi tôi tái sinh. Khi tôi thức dậy, Cố Thời Sách vừa tỉnh đã rời đi rồi. Anh ấy để lại cho tôi một ghi chú nhỏ trên cánh cửa sắt. Lâm Linh, đợi anh hoàn thành nhiệm vụ sẽ đến tìm em. Xin em nhất định phải đợi anh. Tiếp tục cuộc sống của tôi với thời gian trôi qua. Mỗi lần radio phát sóng đều có tin tốt. Ngày thứ 285 của dịch bệnh xác sống. Bước đột phá trong 1 giây. Đã bắt đầu thử nghiệm lâm sàng vaccine. Ngày thứ 360 của dịch bệnh. Vaccine Sambi chính thức có mặt, bắt đầu quảng bá trên toàn thế giới, áp dụng cho những người sống sót. Người bình thường sau khi tiêm vaccine sẽ có khả năng miễn dịch với virus, gặp thây ma sẽ không bị tấn công, cho dù sau khi bị cắn cũng sẽ không biến thành thây ma. Ngày thứ 400 của virus Sambi, xác sống cuối cùng trong nước bị tiêu diệt. Cho đến nay, tất cả các sinh vật xác sống trong nước đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Ngày thứ 401 của virus Sambi, có người gõ cửa nhà tôi mở cửa, tôi nhìn thấy đôi mắt vô cùng quen thuộc của Cố Thời Sách. Trong tay anh ấy cười với tôi với một bó hoa hồng. Em có muốn làm bạn gái anh không? Nhớ lại chuyện giữa tôi và mẹ anh ấy. Tôi không dám nhận, tôi lấy tiền của mẹ anh, hứa với bà ấy sẽ chia tay với anh. Anh không để ý sao? Cố Thời Sách cười nhẹ nhàng. Trải qua thời gian 1 năm này, mẹ anh đã hối hận về những gì bà ấy đã làm. Bà ấy cứ giục anh đưa em về nhà. Lâm Linh, em biết không, anh rất biết ơn bà ấy. Anh rất vui vì em đã lấy số tiền này, an bình ổn định sống đến bây giờ. Nếu không chúng ta có thể không bao giờ gặp lại nhau nữa, giống như kiếp trước. Tôi mở to mắt, hiểu được lời Cố Thời Sách nói có nghĩa là gì. Thì ra người sống lại giống như tôi chính là anh ấy sao? Anh đều biết, anh biết mà. Anh không nên bỏ em. Nghe xong Cố Thời Sách nói, tôi đã khóc không thành tiếng rồi. Chờ bình tĩnh lại tâm trạng, tôi lấy hoa. Lần này tôi không còn cô đơn nữa.